Xin kính chào quý vị và các bạn đang đến với chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới trên VTV9 Đài truyền hình Việt Nam. Đây là chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai cho đến thứ Sáu hàng tuần. Ngay bây giờ hãy cùng chúng tôi điểm qua những thông tin nổi bật. Hơn 5,4 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư vào các khu công nghiệp, khu chế xuất thành phố Hồ Chí Minh, mức tăng vượt kế hoạch. Nghị định 354 với hàng loạt ưu đãi mạnh mẽ chưa từng có, cú hích thể chế tạo lợi thế cạnh tranh, thu hút dòng vốn công nghệ cao vào Việt Nam. Thưa quý vị, Chính phủ vừa quyết định nâng mức tiền đặt trước khi đấu giá đất ở lên tới 50% giá khởi điểm nhằm ngăn chặn tình trạng thổi giá rồi bỏ cọc gây nhiễu loạn thị trường bất động sản. Theo nghị quyết mới, tiền đặt trước khi đấu giá đất ở cho cá nhân được nâng lên từ 10 cho đến 50% giá khởi điểm, thay cho mức từ 5 cho đến 20% trước đây, đồng thời siết chặt chế tài xử lý vi phạm. Người trúng đấu giá nhưng không nộp tiền sẽ bị cấm tham gia đấu giá từ 2 cho đến 5 năm. Trường hợp không nộp đủ tiền bị cấm từ 6 tháng cho đến 3 năm. Nghị quyết có hiệu lực cho đến hết ngày 28 tháng 2, 2027 nhằm lập lại kỷ cương và ổn định thị trường đất đai. Theo quyết định mới của Bộ Xây dựng thì khung giá dịch vụ bốc dỡ container tại một số cảng biển sẽ tăng khoảng 10%. Quy định này sẽ chính thức có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 2, 2026. Khung giá mới áp dụng cho dịch vụ bốc dỡ container tại cảng Lạch Huyện và khu vực Cái Mép Thị Vải đối với hàng nhập khẩu, xuất khẩu, tạm nhập tái xuất và trung chuyển. Việc điều chỉnh nhằm tạo nguồn lực tái đầu tư hạ tầng, nâng cao chất lượng dịch vụ, thúc đẩy số hóa và tăng năng lực cạnh tranh của cảng biển Việt Nam trong khu vực. Trong năm 2025, thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút hơn 5,4 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư vào các khu công nghiệp, khu chế xuất, vượt kế hoạch và ghi nhận mức tăng trưởng tích cực. Cụ thể là diện tích đất cho thuê đạt hơn 475 ha, tăng 71%, nhà xưởng cho thuê hơn 620.000 m2, tăng trên 350%. Vốn đầu tư trong nước đạt hơn 49.000 tỷ đồng, tăng gần 20%, trong khi FDI vẫn chiếm tỷ trọng lớn dù giảm nhẹ. Năm 2026, thành phố Hồ Chí Minh ưu tiên thu hút đầu tư vào công nghệ cao và các ngành công nghiệp chủ lực để thúc đẩy tăng trưởng bền vững. Tỉnh Đồng Nai đặt mục tiêu hoàn tất bàn giao hơn 320 ha đất tại khu công nghiệp Biên Hòa 1 ngay trong tháng này để phục vụ chuyển đổi công năng thành khu đô thị, thương mại, dịch vụ. Dự án có tổng diện tích gần 320 ha, chia thành 3 khu, tiến độ bàn giao đang được đẩy nhanh. Khu ưu tiên 1 đã có 88% đất sạch, 4 trên 11 đơn vị hoàn tất bàn giao. Khu 2 đạt 69%, khu 3 đạt 46%. Ủy ban Nhân dân tỉnh cho biết sẽ tiếp tục tháo gỡ vướng mắc để đảm bảo bàn giao đất đúng kế hoạch. Mặc dù còn nhiều dư địa, ngành bán lẻ Việt Nam mới đóng góp có khoảng 13% GDP do doanh nghiệp đang gặp khó khăn trong việc tiếp cận đất đai, làm chậm kế hoạch đầu tư. Đại diện Central Retail Việt Nam cho biết khó tiếp cận quỹ đất thương mại và thủ tục chuyển đổi mục đích sử dụng đất còn chậm, dù quỹ đất dồi dào. Các chuyên gia nhận định đất đai là nút thắt lớn của ngành bán lẻ. Vì vậy, doanh nghiệp kiến nghị hoàn thiện thể chế, minh bạch thông tin và công khai giá đất để thúc đẩy đầu tư. Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành Nghị định 354 về khu công nghệ số tập trung với hàng loạt ưu đãi mạnh mẽ chưa từng có, như là thuế suất từ 10% trong 15 năm và miễn tiền thuê đất, visa 5 năm cho chuyên gia, miễn thuế thu nhập cá nhân trong 5 năm. Đáng chú ý là các dự án công nghệ quy mô trên 6.000 tỷ đồng còn được xem xét kéo dài thời gian ưu đãi. Đây được xem là cú hích thể chế quan trọng, tạo lợi thế cạnh tranh để Việt Nam thu hút dòng vốn công nghệ cao, hình thành các trung tâm sản xuất và đổi mới sáng tạo tầm khu vực. Theo Cục Công nghiệp Công nghệ Thông tin, doanh nghiệp đầu tư vào khu công nghệ số sẽ được hưởng mức ưu đãi thuế suất 10% trong 15 năm, miễn 4 năm và giảm trong 9 năm tiếp theo. Ngoài ra, doanh nghiệp còn được miễn toàn bộ tiền thuê đất, miễn giấy phép lao động, visa 5 năm cho chuyên gia và miễn thuế thu nhập cá nhân 5 năm. Các dự án quy mô trên 6.000 tỷ đồng sẽ được xem xét kéo dài thời gian ưu đãi. Bên cạnh đấy thì Chính phủ ban hành một nghị định mới là Nghị định 230 thì là miễn toàn bộ cái tiền sử dụng đất, tiền thuê đất đối với những cái dự án đầu tư xây dựng khu công nghệ số.
và các cái dự án đầu tư xây dựng các cái dự án sản xuất sản phẩm công nghệ số trọng điểm bán dẫn. Trên thực tế, những ưu đãi này đang tạo hiệu ứng rõ nét tại các địa phương. Tại Thái Nguyên, khu công nghệ Yên Bình, quy mô gần 200 ha đang xây dựng hệ sinh thái sản xuất, nghiên cứu, dịch vụ và lưu trú cho hơn 30.000 chuyên gia. Chủ đầu tư nhận định chính sách mới đang đóng vai trò đòn bẩy quan trọng để cạnh tranh thu hút các tập đoàn công nghệ lớn. Với những chính sách là về miễn giảm thuế, miễn giảm thủ tục hành chính cũng như là các chính sách ưu đãi về visa, tất cả mọi thứ thì đây chính là cái tiền đề để các nhà đầu tư hàng đầu trên thế giới có thể đến làm việc và tạo ra những cái sản phẩm cho đất nước chúng ta. Tại thành phố Hồ Chí Minh, công viên phần mềm Quang Trung, mô hình khu công nghệ số tiên phong của cả nước, đang chuyển hướng sang mô hình đô thị số, xanh, thông minh, đầu tư vào hạ tầng đám mây, dữ liệu lớn và an ninh mạng. Đại diện đơn vị đánh giá, cơ chế mới giúp doanh nghiệp tiết giảm chi phí và tăng sức cạnh tranh. Hiện tại bây giờ là cơ chế mình đang rất thông thoáng, rất hỗ trợ, rất là thuận lợi trong công tác đầu tư, cũng như là cái hoạt động hỗ trợ từ người lao động cho đến doanh nghiệp hoạt động tại một khu công nghệ số. Các ưu đãi về thuế, đất đai và thủ tục đang giảm đáng kể chi phí đầu tư, giúp Việt Nam nâng sức cạnh tranh với các trung tâm công nghệ trong khu vực. Với các ngành chiến lược như bán dẫn và công nghiệp số, việc hình thành các khu công nghệ chuyên biệt sẽ thu hút dòng vốn và nhân lực chất lượng cao. Thưa quý vị, trong phát triển các khu công nghệ số tập trung, bên cạnh hạ tầng và chính sách, nguồn nhân lực được xem là yếu tố quyết định tính bền vững. Đáng chú ý là xu hướng kết nối khu công nghệ số với trung tâm bán dẫn và R&D đang mở ra cơ hội mới khi mà chuỗi cung ứng toàn cầu dịch chuyển. Và để làm rõ nội dung này, chúng tôi sẽ trao đổi với ông Đặng Tấn Đức, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển R&D, Tập đoàn BKMX. Xin chào ông đến với chương trình ạ. Xin chào chị. Dạ thưa ông, để khu công nghệ số tập trung phát triển bền vững thì vấn đề nguồn nhân lực thì cần phải được chuẩn bị như thế nào? Và vai trò của việc kết nối với viện nghiên cứu, trường đại học trong và ngoài nước trong câu chuyện này ra sao ạ thưa ông? Như chúng ta đã biết là con người là cái bài toán chiến lược quan trọng nhất trong tất cả các hoạt động sản xuất hoạt động về công nghệ. Trong đó làm sao để cái nguồn nhân lực của chúng ta có thể đáp ứng được những cái yêu cầu của sản xuất công nghệ cao, mà trong cái sản xuất công nghệ cao đó là cái việc mà chúng ta phải đáp ứng được cái năng lực tự động hóa. Trong thời gian qua thì BKMX cũng đã thúc đẩy những cái chương trình hợp tác quốc tế với lại các viện trường trong nước và cũng như quốc tế, cụ thể như là Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, cụ thể là với Đại học Quốc gia Singapore và cũng như là các viện nghiên cứu phát triển ứng dụng hàng đầu trong khu vực như là viện A-STAR là cái cơ quan phát triển nghiên cứu phát triển khoa học công nghệ của chính phủ Singapore, với viện ITRI là cái viện nghiên cứu ứng dụng hàng đầu của Đài Loan và cũng như là với viện Fraunhofer INAS là của Cộng hòa Liên bang Đức. Và đồng thời thì trong hệ sinh thái của BKMX cũng có Đại học Quốc tế miền Đông là một trong những cái thành viên, là một cái nòng cốt trong cái việc mà phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao để đáp ứng cho nhu cầu của các doanh nghiệp. Dạ vâng, ông vừa chia sẻ và chúng ta cũng thấy được rõ cái vai trò của nguồn nhân lực chất lượng cao trong cái câu chuyện mà để có thể khu công nghiệp số có thể phát triển bền vững hơn nữa trong tương lai. Thưa ông, như vậy thì ông đánh giá như thế nào về cái việc là gắn cái khu công nghệ số với trung tâm bán dẫn và R&D trong bối cảnh hiện nay là chuỗi cung ứng toàn cầu thì đang dịch chuyển mạnh như vậy? Trước đây là chúng ta tập trung chủ yếu là sản xuất thu hút FDI là các tập đoàn đến Việt Nam sản xuất, và bây giờ chúng ta cũng đã thấy cái sự đổ bộ của rất là nhiều cái tập đoàn trên thế giới để họ hình thành những cái trung tâm nghiên cứu và phát triển tại Việt Nam, và đấy là tín hiệu tốt và đấy là cái cơ hội cho Việt Nam để tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn trong cái thời gian tới, để đặc biệt là làm chủ về công nghệ, và rất là quan trọng là làm sao để các nghiên cứu và phát triển này có thể có sự lan tỏa đến các hoạt động sản xuất và nâng cao cái năng lực cạnh tranh của các hoạt động sản xuất này. Vâng, rất cảm ơn ông Đặng Tấn Đức đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Thưa quý vị, như vậy là với lực đẩy từ chính sách và nguồn nhân lực chất lượng cao, các khu công nghệ số đang mở ra cơ hội để Việt Nam bứt phá trong công nghiệp số và bán dẫn, trở thành bệ phóng thu hút dòng vốn và công nghệ cao. Chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới hôm nay kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn anh.